Cho mình xin một subscribe giáp để có động lực ra nhiều video nhé. Vào một ngày đẹp trời, cũng như bao ngày khác có hai con chim đậu trên cành cây khô. Thì bỗng nhiên trong một hang động phát ra tiếng của một người nào đó. Trong hang động có một thanh niên tên Diệp Thanh có vẻ như đang tu luyện võ công. Có một máy tính thông báo cho Diệp Thanh rằng khi ngắm bình minh trái tim của anh có thể hấp thụ năng lượng, và nó có thể hoàn thành bài tập giới thiệu để đột phá cấp luyện khí đầu tiên. Diệp Thanh đắc ý vì cuối cùng mình đã có thể bước vào thời kỳ luyện khí. Anh ta tự phụ rằng mình quá giỏi đi mà. Anh ra ngoài vươn vai để có thể hấp thụ được năng lượng. Trong khi đang hấp thụ năng lượng thì anh nghĩ lại về việc tất cả các bộ phận trên cơ thể mình cũng có thể tu luyện. Vừa tu luyện xong thì trong đầu anh nghĩ tới một chuyện. Trước đây có người nói ở nơi này thường có rắn mẹ chồng xuất hiện nên đi khỏi đây sớm một chút. Vừa nghĩ tới thì đã tới rồi sao? Có một cái đuôi rắn màu tím cuốn chặt lấy người anh khiến anh không thể cử động được. Mẹ chồng rắn vui sướng vì lâu lắm rồi không được ăn thịt người. Bà ta nói sẽ ăn thịt con một cách thật ngon lành. Lúc này Diệp Thanh đang suy nghĩ xem làm thế nào để thoát khỏi. Thì trong đầu hiện lên sự giúp đỡ từ bên trong cơ thể nói rằng thận của anh đã lâu lắm rồi không nhìn thấy nữ nhân nó rất thích. Miệng của anh ta cũng có suy nghĩ như thế và nó cũng muốn thử hôn một cái. Anh đành phải chấp nhận hợp tác vậy chứ bây giờ không có cách nào khác. Trong suy nghĩ anh phải cố gắng và quyết tâm thôi nào. Let's go. Ba mẹ chồng rắn phấn khích quá cười hở hết cả răng lợi ra ngoài. Trong khi đó thận và miệng của anh quyết định hành động nên đã chu mỏ nên để hôn. Anh ta đang thè lưới ra và từ từ tiến đến. Bùm một tiếng anh bị văng ra ngoài khỏi mẹ rắn. Trong đầu anh ta đang hoang mang sao lại như thế này. Bỗng dưng từ một bà mẹ chồng rắn lại biến thành một cô gái xinh đẹp. Anh hớn hở đứng dậy và giới thiệu mình tên là Diệp Thanh. Cô gái nói đã nhớ tên của Diệp Thanh và hứa sẽ quay lại tìm anh. Vù một cái cô ta đã biến mất trong không khí. Diệp Thanh đứng được ra vì cảm thấy hơi hụt hẫng. Trong khi đó Diệp Thanh đang muốn quay về vì hôm nay là ngày cuối cùng của khảo sát học nghề. Nhưng khi đến chân núi Diệp Thanh cảm thấy hơi mệt khi phải leo lên 1000 bậc thang này thì mới có thể đến nơi. Trong lúc đi lên núi anh nhớ lại việc người nhà dặn phải sống thật tốt để có thể gánh vác được cơ nghiệp của gia đình. Cuối cùng thì Diệp Thanh cũng đã lên đến nơi. Trong lúc vừa lên đến nơi thì Diệp Thanh lại vội vội vàng vàng muốn tìm gặp Su sư tỷ để xác nhận rằng mình đã vượt qua sát hạch và chính thức trở thành đệ tử của Thanh Vân Phái. Và đây là khung cảnh nhìn từ trên cao xuống của Thanh Vân Phái. Khi vào đến nơi Diệp Thanh thì đang ngắm nhìn trộm Su tỷ. Và lúc đó nhãn quan của anh ta cũng quyết định ngắm nhìn rõ vẻ đẹp trước mắt mới được. Quả nhiên sư tỷ đẹp thật khúc nào ra khúc đấy nhìn mà chỉ muốn. Trong khi đó nhãn quan của Diệp Thanh cảm thấy quá xa nên có ý định tới gần hơn. Thì lúc đấy đôi chân của anh cũng cảm thấy đến gần hơn là điều hợp lý. Trong lúc đó thì Diệp Thanh đã tiến sát lại với sư tỷ rồi và hai đôi mắt đang nhìn nhau đắm đuối. Bên cạnh đó có hai vị sư huynh đang thấy vị sư đệ này của mình có chút hung dữ, dám tiến gần đến sư tỷ như vậy. Sư tỷ nói đệ nên cư xử cho đúng mực không thì không biết chuyện gì xảy ra đâu. Lúc này xung quanh người sư tỷ phát ra một luồng sức mạnh nhìn trông có vẻ là đang tức giận. Trong khi đó nhãn quan của Diệp Thanh cảm thấy mái tóc bay của sư tỷ đang che đi khuôn mặt của cô nên muốn gẩy nó ra. Và tay của Diệp Thanh cũng đồng ý luôn cho nóng. Thế là tay của anh đã vuốt nhẹ mái tóc của sư tỷ. Bên cạnh đó thì có ba người đang đứng nhìn và cảm thấy rất tức giận. Một người thì nghĩ sao tên này có thể quấy rối Tô sư tỷ ở chỗ đông người như thế. Một người thì muốn giết chết tên khốn này ngay lập tức. Diệp Thanh đang muốn giải thích một chút. Nhưng không kịp nữa rồi Diệp Thanh bị Tô sư tỷ đánh một chưởng bay ra xa. Diệp Thanh giải thích rằng đó là năng lượng tâm linh chứ không phải anh cố ý. Sư tỷ nói, coi như ta tha cho người lần này nhưng lần sau thì sẽ có dễ dàng như vậy đâu. Diệp Thanh cảm ơn sư tỷ. Trong đầu Diệp Thanh cảm thấy may mắn vì sư tỷ Su có khuôn mặt lạnh lùng và tấm lòng nhân hậu, chỉ đẩy mình ra chứ không gây tổn hại gì đáng kể. Cùng lúc đấy Su sư tỷ ném cho Diệp Thanh một tấm lệnh bài và bảo đây là chứng chỉ qua đệ tử ngoại môn. Diệp Thanh đa tạ sư tỷ. Tấm lệnh bài này thật là đẹp. Anh quyết định đeo nó vào bên cạnh eo của mình. Sao tỷ lại nhìn ta chằm chằm như vậy? Chả nhẽ là ta đeo vào cạnh ngọc đính hôn của mình không phù hợp sao? Dù sao thì nó cũng là một thứ quan trọng cho nên ta phải giữ gìn cẩn thận, tỷ yên tâm sẽ không mất đâu. Hi hi. Khi này sư tỷ đã không thèm quan tâm đến mấy lời vớ vẩn của Diệp Thanh nữa rồi, và cô đấy dặn dò Diệp Thanh nên tập trung vào chuyên môn của mình và hãy đi chọn cho mình một kỹ năng đi. Sư tỷ nhắc nhở Diệp Thanh rằng, bên trong giá sách hãy tìm một cuốn sách tên là Bí mật cuộc sống vĩnh cửu của Yogi. Hãy tìm nó và nghiên cứu học tập một cách nghiêm túc đi. Lúc này Diệp Thanh đa tạ Su sư tỷ và chuẩn bị đi tìm kiếm cuốn sách đó. Còn Su sư tỷ thì nghĩ rằng tên tiểu tử này có chút lỗ mãng nhưng dù sao thì hắn cũng khá đẹp trai. Diệp Thanh đã bước vào trong và đang nghĩ xem nên tìm sách ở đâu khi mà trong này có quá nhiều. Thì bỗng nhiên có một vị sư huynh đi đến. Huynh đấy giới thiệu mình tên là Triệu Tử Long, đệ tử của nội môn và chịu trách nhiệm quản lý pháp đường này. Triệu sư huynh giới thiệu với Diệp Thanh về quy tắc của pháp đường. Ở đây được chia làm 3 tầng mà Diệp Thanh thì chỉ là đệ tử ngoại môn nên chỉ được chọn các bài tập ở cấp độ đầu tiên. Sư huynh dặn thêm là sau khi chọn lựa xong thì hãy đến tìm ta để đăng ký mượn và ta sẽ sắp xếp chỗ để cho Diệp Thanh luyện công pháp.
và thời hạn luyện tập là một ngày luyện được bao nhiêu thì luyện, còn nếu mà không luyện được gì thì cũng mặc kệ. Diệp Thanh đa tạ Triệu sư huynh và bắt đầu tìm kiếm. Hắn ta nhìn xung quanh đây thì có đến hàng trăm hàng nghìn bài tập, biết chọn cái nào đây. Bỗng nhiên hắn đứng lại và nhìn vào một cái giá sách. Hắn cầm lấy một cuốn và biết được nó chính là cuốn mà Su sư tỷ đã nhắc nhở hắn lên tìm. Nhưng cuốn sách này có thể là đã lâu không ai động tới nên mới phủ toàn bụi trên bề mặt. Tuy nói rằng Trung Chính Bình Hà không dễ bị nhập hồn, luyện cũng không khó, nhưng mà tốc độ luyện thì chậm như ốc sên, ai mà nóng vội cũng không thể lựa chọn nó được. Nhưng mà đó là phương pháp khí công thuần khiết nhất nên tôi có thể luyện trên mọi bộ phận cơ thể mình. Đây là hai cuốn Thiên Cương luyện thể và phương pháp luyện hồn, một cuốn tu tâm, một cuốn tu luyện linh hải. Chúng đều là bài tập cực kỳ cao cấp và đều cực kỳ khó luyện, nhưng sau khi luyện được bài tập khó này thì có thể nâng cao tài năng lên mức cao nhất. Thì bỗng nhiên lúc đó trái tim của Diệp Thanh cảm thấy bị đánh giá thấp và có vẻ nó đang tức giận. Lúc này Diệp Thanh và các cơ quan của mình đang bàn bạc xem là có chọn phương pháp luyện tập này không. Cuối cùng thì Diệp Thanh đã đưa ra quyết định là chọn luyện tập chúng và đến thông báo với Triệu Tử Long. Triệu Tử Long nói với Diệp Thanh rằng đây đều là những kỹ năng khó và cậu có tự tin rằng mình có thể luyện được không? Diệp Thanh cảm ơn sư huynh đã nhắc nhở nhưng anh ta vẫn muốn thử nó. Triệu Tử Long coi thường Diệp Thanh và chỉ thẳng mặt cậu ta rồi nói một câu đúng là không biết tự lượng sức mình. Diệp Thanh bất lực và không muốn đôi co với Triệu Tử Long nữa, vì không có nghĩa là người không làm được thì ta sẽ không làm được.